Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta đang nói về câu chuyện về các hội chứng bệnh khiến cho những người mắc bệnh có thể trở nên rất đặc biệt. Ở một góc độ nào đó có thể xem họ là những ít men trong đời thường. Đó là hội chứng Superman, hội chứng không biết sợ, hội chứng bác học và hội chứng nhớ tất tần tật là những căn bệnh vô cùng kỳ lạ. Không phải mọi căn bệnh đều mang đến cho ta những đau khổ về mặt thể xác lẫn tinh thần. Một số hội chứng bệnh có thể khiến con người trở nên đặc biệt bởi những tác động của nó đến cơ thể. Một, hội chứng Superman, bệnh rối loạn myostatin. Myostatin là một protein được mã hóa bởi gen MSTN có nhiệm vụ kiểm soát sự phát triển cơ bắp với tên viết tắt là GDF8. Một khi cơ thể bị rối loạn myostatin, có thể gây nên một hội chứng gọi là hội chứng myostatin hay có cái tên khá ngầu khác là hội chứng Superman. Bệnh làm giảm mỡ trong cơ thể và làm tăng kích thước cơ xương nhanh chóng. Đây là một bệnh rất hiếm gặp ở người. Hiện trên thế giới chỉ có vài ca được y học ghi nhận. Nếu mắc phải, cơ thể người bệnh sẽ phát triển cơ bắp vượt bậc hơn cơ thể người bình thường. Một trường hợp điển hình đó là cậu bé Liam Hoextra ở Grand Rapids, bang Michigan, Mỹ. Chưa tròn 1 tuổi, Liam đã thực hiện được những động tác khó vốn chỉ dành riêng cho vận động viên thể hình. Với sức mạnh phi thường đó, cậu được coi như là Superman nhí. Một điều đặc biệt ở căn bệnh này là ngoài việc làm cho người bệnh lúc nào cũng muốn ăn cả thế giới thì bệnh myostatin hoàn toàn không gây thêm những vấn đề y tế khác, bao gồm cả thần kinh, trí tuệ cũng không bị ảnh hưởng. Đây có lẽ là một căn bệnh mà nhiều người hằng mơ ước được mắc phải. Hiện các nhà khoa học, chuyên gia thể hình và bác sĩ đang tích cực nghiên cứu nhằm tìm cách ức chế gen myostatin để phục vụ việc chữa các căn bệnh liên quan cơ bắp như bệnh teo cơ. Bên cạnh đó, cũng có một số nghiên cứu được thực hiện nhằm tìm ra thuốc trung hòa myostatin giúp cơ bắp nhanh phát triển hay chế tạo ra doping dùng trong thể thao. 2. Hội chứng không biết sợ, bệnh ubiquity. Con người từ khi sinh ra đều có khả năng suy nghĩ và cảm giác. Từ những năm tháng đầu đời, chúng ta đã được phát triển bằng những xúc cảm mạnh mẽ và sự sợ hãi trở thành một phần tất yếu trong sự sinh tồn. Nhưng nếu mắc phải hội chứng không biết sợ, mọi cảm giác sợ hãi của ta sẽ biến mất, không còn ám ảnh, không còn hoảng loạn. Đây là một căn bệnh bẩm sinh và không thể chữa khỏi, được phát hiện vào năm 1929 bởi hai tiến sĩ Eric Urbach và Camillo Guidi. Bệnh gây ra sự dày lên của da và mô não nhưng không nguy hiểm đến tính mạng. Làn da của các bệnh nhân mắc căn bệnh này thường khô, nhăn nheo, dễ bị tổn thương và xuất hiện chuỗi nốt sần xung quanh mắt. Một số trường hợp nặng hơn sẽ gây xơ cứng mô não ở thùy thái dương, dẫn đến chứng động kinh và tâm thần bất thường. Chưa dừng ở đó, căn bệnh còn ảnh hưởng đến amygdala là một vùng não có cấu trúc hình quả hạnh, nằm phía sau tuyến yên. Hoạt động của amygdala gắn liền với quá trình học tập, thu nạp cảm xúc, có chức năng quan trọng trong việc đánh giá và phản ứng với nỗi sợ hãi của con người. Nó sẽ truyền và nhận tín hiệu kết nối đến vỏ não trước trán và cảnh báo các mối nguy hiểm, thậm chí ngay cả trước khi chúng ta có thời gian suy nghĩ về điều đó. Khi sợ hãi, amygdala cảnh báo bằng cách tiết ra các hormone giúp con người kiểm soát cảm xúc và điều chỉnh hành vi của con người tùy thuộc vào mức độ cảm xúc. Càng sợ nhiều, hormone được tiết ra càng nhiều. Đặc biệt, sự sợ hãi dần mất đi và bệnh nhân lúc này sẽ không sợ bất cứ thứ gì trên đời. Rắn, rết, phim kinh dị, máu hay súng đạn, nỗi đau thể xác đều không hề hấn gì với người bệnh. Vào thế kỷ 20 đã ghi nhận trường hợp một phụ nữ Mỹ mắc bệnh này. Theo nhân chứng, bà đã có những hành động không phải ai cũng dám làm như tay không bắt con rắn khổng lồ, đối mặt với những tên cướp có súng trong tay. Thậm chí khi bị bắn và dùng dao chém, bà vẫn tỉnh bơ tự phẫu thuật lấy viên đạn ra, băng bó vết thương. Các nhà nghiên cứu đã thực hiện hàng loạt thí nghiệm về nỗi sợ hãi đối với bà. Kết quả là thay vì sợ hãi, bà luôn có cảm giác tò mò về mọi thứ, kể cả những thứ mình ghét. Các nhà nghiên cứu Mỹ đang tích cực đào sâu tìm hiểu về căn bệnh hiếm gặp này để tìm ra hướng điều trị thích hợp nhất. 3. Hội chứng bác học, Savant syndrome. Đây cũng là một hội chứng hiếm trên thế giới. Những người mắc hội chứng Savant thường vượt trội hơn so với người khác trên một lĩnh vực nào đó. Tuy nhiên, sự thật là những người mắc hội chứng này thường bị khiếm khuyết về tâm lý hoặc rối loạn phát triển thần kinh. Bù lại, họ lại có những kỹ năng thiên bẩm về một lĩnh vực nào đó. Nó xuất hiện đột ngột, không thể giải thích được và đôi khi cũng biến mất một cách bất ngờ. Những kỹ năng đặc biệt được chia làm 3 loại: Splinter Skills, Talented Savant và Prodigy Savant. Trong đó dạng nhà bác học phi thường, Prodigy, là dạng hiếm gặp nhất. Người mắc bệnh dạng Prodigy sẽ phát huy tối đa khả năng của mình, tỏa sáng và được coi như một thiên tài. Phải kể đến một số người tiêu biểu như
cuốn từ điển sống Kim Pích, đọc và nhớ tất cả hơn 12.000 cuốn sách. Nhạc sĩ thiên tài người Da đen Thomas Green Bethune có thể tái tạo lại mọi bản nhạc được nghe qua khi chỉ 4 tuổi. Hay máy ảnh sống Stephen Winsier, chỉ cần nhìn qua một cảnh cũng vẽ lại chính xác đến từng chi tiết cảnh đó. Tuy nhiên, những hitman trên lại gặp khó khăn trong việc thích nghi với cuộc sống thực tế. Họ thường bị hạn chế trong việc sử dụng ngôn ngữ và hầu hết mắc bệnh tự kỷ nặng. Cho đến ngày nay, hội chứng Bác học vẫn là một ẩn số với giới nghiên cứu. Những người mắc nó đều sở hữu trí tuệ đặc biệt nhưng họ bị thiếu khuyết về cảm xúc, mắc một số bệnh tâm lý hoặc thần kinh. Hội chứng Bác học giúp họ có khả năng đặc biệt ở 22 lĩnh vực, trong đó phổ biến là âm nhạc, toán học, nghệ thuật, mà không qua trường lớp đào tạo. Thống kê từ Britannica cho thấy khoảng 10% người tự kỷ có biểu hiện của hội chứng Bác học. 4. Hội chứng nhớ tuốt Hyperthamesia. Hyperthamesia là hội chứng mà người mắc phải sẽ có một trí nhớ siêu phàm. Họ có thể nhớ cụ thể và chi tiết những chuyện đã xảy ra vào bất kỳ một ngày trong quá khứ. Hội chứng này lần đầu tiên được nhắc đến vào năm 2006 bởi nhóm nghiên cứu thuộc Đại học California. Khác với người có trí nhớ tốt do thông minh thiên bẩm và khả năng rèn luyện trí nhớ, những người mắc hội chứng Hyperthamesia có dung lượng bộ nhớ cực lớn. Nó giống như một chiếc tủ khổng lồ, có thể bỏ thông tin vào các ngăn được đánh số theo ngày, và nó ngày một dày lên, không bao giờ xóa được. Hyperthamesia cực kỳ hiếm gặp và các nhà khoa học vẫn đang cố gắng tìm ra nguyên nhân. Vào năm 2012, các nhà khoa học đã điều tra xem liệu có sự khác biệt về thể chất trong não của những người mắc bệnh hay không. Họ nhận thấy rằng những người mắc Hyperthamesia có thêm hệ thống dây dẫn ở thùy trán và hồi hải mã. Tuy nhiên, họ không đủ cơ sở để kết luận rằng hệ thống dây dẫn này là nguyên nhân của căn bệnh. Vào năm 2016, các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng các cá nhân Hyperthamesia có xu hướng hấp thụ, mơ tưởng và ám ảnh về quá khứ nhiều hơn. Mỗi khi một bộ nhớ gốc được phát lại, nó sẽ trở nên mạnh hơn. Nhiều người trong chúng ta làm điều này với những kỷ niệm quan trọng, chẳng hạn như ngày cưới hoặc sinh nhật đặc biệt. Nhưng Hyperthamesia mọi người làm điều đó hầu như là mỗi ngày trong cuộc sống của họ. Một số nhà khoa học tin rằng hành vi này có thể là thứ giúp họ lưu giữ những ký ức một cách chi tiết. Trang BBC từng kể lại một câu chuyện về Rebecca Sarek, một nhà văn người Úc, có thể nhớ lại cô đã được cuốn trong một chiếc khăn màu hồng như thế nào khi mới chỉ 7 ngày tuổi. Với trí nhớ đặc biệt của mình, cô có thể đọc một số trích đoạn trong Harry Potter không sai từ nào. Dù vậy, cô không coi Hyperthamesia là một tài năng và Rebecca thường xuyên cảm thấy đau đầu, mất ngủ và mệt mỏi nhanh. Dù có những khả năng đặc biệt phi thường khi mắc các hội chứng nêu trên, nhưng những người mắc bệnh cũng sẽ phải đối mặt với những khó khăn, rắc rối về sức khỏe, tâm lý hoặc đơn giản là không thể nào có được một cuộc sống bình thường được. Mà đôi khi cuộc sống bình thường lại là một cuộc sống hạnh phúc nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.